Đây là những nguyên liệu Vân sẽ dùng cho món cơm hấp lá sen hôm nay. Ngoài hạt sen là nguyên liệu cần nên có cho món này, các nguyên liệu còn lại Vân thường thay đổi tùy cơ ứng biến, có gì dùng nấy. Tôm tươi và ức gà có thể thay thế tôm khô và chả lụa. Nước dừa tươi không có thì dùng nước dừa tươi đóng hộp, loại để uống hoặc dùng nước nấu từ xương, kẹt nữa thì dùng nước lạnh. Vân dùng gạo jasmine, nhưng nếu muốn cơm ra dẻo thì dùng gạo hạt tròn. Và dĩ nhiên không thể thiếu lá sen. Lá sen khô rất dễ bị gãy và rách nên Vân thường chuẩn bị sẵn vài ba lá như thế này. Nếu không dùng hết vẫn có thể để khô và cất trữ lại cho lần khác dùng. Hạt sen khô Vân đã ngâm nước lạnh ngày hôm qua. Ngâm qua một ngày là hạt sen nở căng tròn trở lại. Nước ngâm hạt sen này thơm và có vị ngọt nhẹ của sen. Vân giữ lại để nấu cơm. Hạt sen bên phải là hạt sen đã được ngâm nở. Nó căng tròn trở lại như khi còn tươi như thế này là được ha. Nhiều hạt sen vẫn còn sót lại tim sen ở giữa nên Vân kiểm tra từng hạt và lấy ra hết để không bị đắng. Vân đã đổ vào nồi áp suất nửa cốc nước. Chỉ ít nước vậy thôi là đủ để hấp chín rồi. Quan trọng là phải hấp hạt sen sao cho hạt sen chín mềm nhưng vẫn còn giữ nguyên hạt. Vân hấp bằng áp suất cao trong 5 phút. Sau 5 phút ở áp suất cao, Vân để yên cho đến khi nắp nồi xì hết hơi tự nhiên là hạt sen cũng chín mềm vừa khéo. Vân dùng 2 ngón tay chịu ít lực này để thử hạt sen mềm chưa cho các bạn xem. 2 ngón tay này yếu nhưng vẫn có thể bóp hạt sen thành bột dễ dàng là đạt rồi ha. Phải hấp sao cho hạt sen vẫn giữ nguyên hạt nhưng chín mùi thế này là đạt. Tiếp theo cần phải ngâm nấm hương khô. Vân rửa sơ với nước lạnh ra sạch, rồi chế nước sôi ngập nấm. Ngâm khoảng 15 phút cho nấm nở to ra trở lại. Nước ngâm nấm rất thơm nên Vân giữ lại để nấu cơm. Nấm được ngâm nở mềm rồi, Vân cắt hạt lựu. Cắt phần chân nấm này bỏ đi nè. Phần này cứng, ăn không có ngon. Cắt nấm thành từng sợi trước, rồi cắt hạt lựu. Nhỏ như hạt đậu Hà Lan là được. Một củ cà rốt, gọt vỏ rồi cũng cắt hạt lựu. Phân chia cà rốt ra từng khúc nhỏ như thế này trước. Bổ đôi cho cà rốt khi cắt không bị lăn khỏi tay, làm đứt tay. Thái thành từng lát dày khoảng vài mm, rồi cắt mỗi lát thành từng que to vài mm. Sau đó chụm nhiều que lại, cắt một lần ra từng khối vuông có cạnh vài mm. Tiếng Việt gọi cách cắt thế này là hạt lựu. Thực ra hạt lựu đâu có vuông như thế này ha. 2 củ hành ta lột vỏ sạch rồi cắt nhỏ. Củ hành ta loại này to và dẹp nên Vân cắt như kiểu cắt hành tây như thế này cho nhanh. Chứ nếu củ tròn nhỏ thì Vân thái lát rồi mới cắt nhỏ. Miễn sao cắt cho nhỏ đều thì khi phi hành nó vàng đều hơn và đẹp ngon hơn. Tôm cắt hạt lựu to hơn cà rốt một tí, khoảng bằng hạt sen vậy. Thịt gà cũng cắt hạt lựu to như tôm. Nhưng đầu tiên Vân thái từng lát dày như thế này trước. Rồi cắt mỗi lát ra từng que. Sau đó chụm nhiều que lại, cắt một lần ra thành nhiều viên hạt lựu. Các nguyên liệu đã chuẩn bị xong rồi, Vân bắt đầu xào nấu đây. Bắt chảo lên bếp trên lửa cao trung bình. Chảo nóng cho tí dầu vào nè. Dầu nóng rồi thì cho 1/2 phần hành cắt nhỏ vào, phi cho vàng thơm. Hành thơm và vàng một tí thì cho tôm vào.
Vân nêm tí xíu muối cho tôm mặn mà. Tôm rất nhanh chín nên đừng xào lâu quá, tôm bị dai và khô sạp ăn mất ngon. Xay vào tôm tí xíu tiêu sọ cho thơm nè. Chỉ cần xào cho tôm chuyển màu đẹp, săn lại và vừa chín tới là nhấc ra khỏi bếp. Cho tôm ra tô để riêng. Vân dùng lại cái chảo. Cho tí xíu dầu vào. Cho phần hành còn lại vào phi cho vàng thơm. Rồi cho thịt gà vào xào xăng. Vân nêm vào thịt gà một tí xíu muối. Xay tiêu sọ vào cho thơm. Xào khoảng 3 phút. Thịt gà săn lại như thế này thì cho cà rốt vào xào chung. Xào thêm vài phút cho cà rốt hơi mềm một tí. Cho nấm hương vào luôn nè. Đảo cho đều. Rồi Vân cho hết hỗn hợp đồ xào này vào một cái nồi nhỏ. Phần đáy chảo Vân sẽ làm cho nó bong ra bằng cách đổ một ít nước ngâm hạt sen vào. Dùng vá nạo lớp này bong ra khỏi đáy chảo. Đây là phần nước từ thịt và rau củ khi xào bị tiết ra và bị dính lại. Có hương vị rất là thơm. Cho tí nước vào để làm những thứ dính dưới đáy chảo bong ra. Bỏ qua bước này sẽ làm cho món ăn mất đi hương vị, rất là phí. Bây giờ Vân đổ nước dừa vào nồi đây. Nước dừa làm cho món cơm hấp lá sen có vị ngọt tự nhiên và rất hạt với mùi vị hạt sen. Cho nước ngâm hạt sen và nước ngâm nấm hương vào luôn. Cho hạt sen vào, đậy nắp lại, nấu cho nồi sôi. Vân vớt bọt bên trên này bỏ đi nè. Nêm nếm lại, nếu lạc thì nêm thêm muối. Vân không nêm vào nước mắm. Nước mắm nấu lên làm vị món ăn bị thay đổi, có vị chua lại nặng mùi nên Vân chỉ nêm muối. Cho đậu Hà Lan vào. Cho tôm vào rồi tắt lửa. Bước này Vân thích làm xong để các nguyên liệu thấm gia vị từ ngày hôm trước. Hôm sau chỉ cần nấu cơm và hấp cơm trong lá sen để có thời gian làm các món khác. Nhất là nếu nhà có tiệc phải làm nhiều món, chuẩn bị trước như thế này rất là tiện. Bây giờ Vân sẽ chắc nước trong nồi này ra để nấu cơm. Với 2 lon đông gạo là 1/4 cúp đo lường của Mỹ, Vân nấu với 2 cúp nước dùng này. Gạo Vân đã vo sạch và để ráo. Vân cho vào nồi đây. Đổ 2 cúp nước này vào nồi cơm. Khuấy cho gạo dàn đều. Rồi cho vào nồi nấu cơm điện và nấu cơm như thông thường. Trong khi đó Vân sẽ chuẩn bị các thứ còn lại. Bây giờ Vân sẽ chiên sơ lạp xưởng với tí xíu dầu. Chiên cho xém vàng các mặt như vậy. Rồi cho tí xíu nước, khoảng 2 muỗng canh vào. Đậy nắp lại, nấu cho cạn nước và lạp xưởng căng tròn ra như vậy là được. Lạp xưởng nguội cầm cắt được rồi, Vân sẽ cắt như cắt cà rốt. Thái từng lát dài vài mm như thế này. Rồi cắt mỗi lát ra từng que. Sau đó chụm nhiều que lại, cắt một lần ra thành nhiều viên hạt lựu. Kích cỡ to như hạt đậu Hà Lan là được. Cho hết phần lạp xưởng đã cắt hạt lựu vào nồi tôm thịt. Trộn lại cho đều. Vân sẽ lấy ra một ít hạt sen, khoảng 9-10 hạt như vậy. Hạt sen này Vân sẽ cho vào lá sen trước để khi ướp ra ở bên trên cơm có hạt sen trông bắt mắt hơn. Đây là nồi nước Vân nấu sôi để trụng lá sen khô. Đầu tiên Vân cho phần cuốn lá vào trước vì phần này cứng nhất, cần thời gian lâu hơn một tí để làm mềm ra. Xoay từ từ cho các phần lá còn lại cũng được trụng vào nước và mềm ra. Lá sen khô rất dễ vỡ gãy
nhưng trụng vào nước thì mềm và dẻo dai ra trở lại. Nếu dùng lá sen tươi thì chỉ cần lau sạch là dùng ngay, nhưng lá sen khô Vân phải trụng qua nước nóng cho mềm trở lại và cũng để rửa cho sạch chất bảo quản nữa. Lá mềm ra nên cuốn lại dễ dàng chưa nè? Nước đầu tiên ra màu khá là đậm như thế này. Có thể trụng lại thêm vài lần nữa cho sạch. Trụng lá sen xong Vân để cho ráo nước rồi lau cho thật khô. Cơm chín Vân lấy ra khỏi nồi cơm điện và để yên như vậy, đợi cho thật nguội rồi mới xới. Xới cơm khi còn nóng, hạt cơm vẫn còn mềm nên rất dễ bị gãy vụn ra. Như vậy sẽ làm cho món cơm hấp lá sen mất điểm thẩm mỹ. Nước dừa có chất đường ngọt nên cơm nấu với nước dừa thường bị cháy ở đáy như thế này. Vân lấy phần cháy đậm màu này ra. Xới sao cho hạt cơm rời ra từng hạt như thế này ha. Xong cho hỗn hợp thịt tôm và rau quả vào. Món này cũng gần giống như cơm chiên nhưng ít dầu mỡ hơn. Hạt cơm cũng mềm hơn cơm chiên. Hấp trong lá sen nên có hương lá sen rất là đặc biệt. Lúc này các bạn có thể nêm lại xem cơm vừa miệng ăn chưa. Nếu nhạt thì nêm thêm muối rồi trộn cho đều trở lại. Nếu muốn có vị nước tương thì nêm nước tương Maggi này cho giống với hương vị món ăn Việt Nam. Vân dùng một cái tô có đáy sâu như thế này, chỉnh sao cho phần cuốn lá nằm ngay chính giữa tô. Bởi vì lá bị rách nên Vân dùng thêm một lá nữa. Đặt lên trên, che phần rách lại để cơm không bị lọt ra ngoài. Cuốn lá thứ hai đặt nằm ngay trên cuốn lá thứ nhất và cũng nằm ngay trung tâm của cái tô. Vân cho hạt sen vào trước nè, rồi cho hết cơm đã được trộn với tôm thịt rau củ vào. Dàn cho cơm trải bằng ra. Gấp 2 lá úp lên trên cơm cùng một lúc, rồi gấp 2 đầu hai bên lại. Vân thường gói lại sẵn sàng hết rồi để đó, trước khi ăn mới đem đi hấp. Bẻ gập và nhét vào bên trong như vậy ha. Úp ngược tô trở lại để lấy gói cơm lá sen ra. Phần cuốn lá nằm ngay chính giữa thế này là tốt rồi. Vân cho lên cái vỉ hấp và đi hấp đây. Đổ vào nồi áp suất 2 cúp nước lạnh. Vân đặt cái chân cao này vào nồi để bảo đảm gói cơm sen được cao khỏi mặt nước. Bấm nút saute để nấu nước sôi lên. Nước sôi bung to rồi, Vân cho gói cơm sen vào. Đậy nắp lại và hấp 15 phút. Hấp 15 phút xong, cho gói sen lên đĩa. Dùng kéo cắt phần cuống cứng này bỏ đi. Bắt đầu từ tâm lá cắt dọc theo sóng lá để cắt ra nhiều cánh. Thơm hương sen lắm luôn. Cái mùi rất là mộc mạc. Cái mùi này làm mình tưởng tượng như đang ở giữa đầm sen nở vậy. Món cơm hấp lá sen được cho là món ăn của cung đình Huế ngày xưa. Đúng là một món ăn rất đặc biệt. Vậy là xong rồi, ăn thôi. Cơm lá sen dọn ăn cùng với súp như súp măng tây cua là đúng điệu luôn. Cảm ơn các bạn đã xem video của Vân. Hãy đăng ký theo dõi kênh để nhận video mới từ kênh ha.